Siêu khala chira kengru jam jabe donde chena la ba jawe daba kono sa jabe ka joro ba chalo ko ja se ni de shi wa sono ko shi ni ge se de za ko ya do la ka ba chena la ki shi no da ma ko do je jan de le na ro da ma me da ba ko no zo de so ba ni de jan se so ma ya de so de Siêu khala chira kengru jam jabe donde chena la ba jawe daba kono sa jabe ondo chuchu donde chena de sa ni de shi wa sono ko shi ni ge se de za ko ya tham che de shi do je jan de le na ro da ma me da ba ko no zo de so ba ni de jan se so Good afternoon, everybody. Venerables and brothers and sisters. So today I'm very pleased to be here today and next for 8 days. We are now, as I was asked to touch on the subject of the Jewel Ornament of Liberation, a very comprehensive of the Buddha's teaching, especially according to the Sutra system. As we all know, the Buddha's teaching is not so much about the matters, material things. They come and go. But it is so much focused on the mind. So everybody have the mind. Because of this, we all desire for peace and happiness, and we all desire to free from suffering. That's our focus. In any level, no? In the samsaric level, in the religious level, as well as so the world where we're living now, the politics, the business, the science, the technologies, everything is, so we should say, brought about and invented or discovered or revealed. Our whole focus is to make life easier, more happiness, more peace, and to free from suffering. That's the Buddhist or non-Buddhist, believer or non-believer, human beings and non-human beings. That is day-to-day life, this life, next life, all our focus on this. So this all relation to peace, happiness, suffering is communicating through the mind. And we, everybody have the mind. We know I'm thinking something. I feel something. I want to do something. So that mind is very abstract subject. We cannot see it. There's no color to see it. There's no shape. We cannot touch. Yet, it's the mind makes our life suffering or happiness. So mind is very profound, abstract subject.
hết sức là trừu tượng. Even though we individually have our own mind, Mặc dù I'm chúng ta thinking mỗi cá nhân something, có một cái tâm we trí all individually đang nghĩ thinking về một our cái own gì. way, Chúng ta nghĩ theo cách but riêng we của don't từng know cá nhân. Thế where nhưng my mà mind chúng is. ta không biết rằng cái tâm của mình nó nằm Outside ở the đâu body, cả. or Nó nằm inside ở the bên body, ngoài thân thể, or in bên between. trong thân thể, Where? hay nằm ở giữa. Nó nằm ở đâu? It's a very complex subject. Đấy là một cái It's chủ not a đề matter. hết sức It's là a phức tạp. consciousness. Đấy không phải là một It's the mind. vật chất, mà đấy là tâm thức, đấy là tâm So trí. that very complicated subject Cái đối tượng, that cái Buddha chủ đề hết who sức phức tạp fully này revealed đã được Đức Phật directly vén mở ra trực tiếp, without any hidden. không có gì che đậy cả. So that when the Buddha did that, then Khi Đức we Phật call làm Buddha như vậy thì attained the chúng ta Buddhahood. nói rằng là Đức Phật đã đạt tới Buddha quả vị means Phật. fully awakened. Đức Phật là người đã hoàn Awakened toàn thức from tỉnh, all this delusion, thức tỉnh dreaming. khỏi mọi sự mê muội, khỏi nothing giấc but mơ, không có everything's gì, obvious, và bạn clear. là hiển nhiên, Clear là on the rõ basis ràng, of the rõ causality. ràng theo luật nhân quả. Each and every causes and Bất conditions cứ một cái of nhân the duyên samsara nào của luân and hồi the nirvana và niết bàn, enlightenment giác ngộ fully revealed. hoàn toàn đã được vén mở. Because of that Buddha's Và wisdom, bởi như vậy, trí seeing tuệ nature của of Đức the Phật samsara, nhìn ra được every bản chất individual, của luân hồi. seeing the nature of the nirvana, every Cá individual. nhân, người nhìn ra được bản chất của niết bàn. So Buddha spoke cá nhân, from that và state, Đức Phật thuyết từ talked trạng from thái như that vậy, state, nói từ trạng thái như vậy, out of great compassion, với lòng such đại a bi, universal compassion. một lòng So đại Buddha's bi teaching phổ quán, is related thuyết to giảng của this Đức Phật two liên subjects. quan về Wisdom. chủ đề này. Wisdom is not just a collection of knowledge, Trí tuệ không rather phải là một cái tập, một cái prajna sự we hội tụ call. tất cả những cái hiểu biết No, mà ở đây gọi là trí tuệ bát nhã. special insight, Đó là cái tuệ đặc biệt, knowing everything biết as không biết it và is, hiểu như nó vẫn là, and all the interaction of the causes and conditions, và tất cả cái and what makes luật nhân quả, what makes the suffering, những which cái makes gì the peace sẽ and gặp phải happiness. khổ đau, những cái gì sẽ gặp And then yên with that bình và wisdom, hạnh phúc. the great Với cái as trí tuệ mentioned compassion, như vậy và thêm vào because lòng đại bi, everybody, bởi vì not just only Buddhist, bất cứ not just ai, only human không chỉ beings, Phật tử, không chỉ nhân even loại, small insects, thậm chí con côn trùng we rất là nhỏ all nhoi desire đều for mong peace mỏi, and khát happiness. khao hạnh phúc, One yên dying bình, for peace and happiness. đều We muốn chết all một desire cách to yên free bình, from hạnh phúc. suffering. Chúng ta đều muốn We're thoát khỏi sacrificing khổ đau. our life Chúng ta to hy free sinh from cuộc đời của suffering. mình để thoát khỏi We go khổ through a đau. lot of suffering Ta to phải free trải from qua suffering. rất nhiều khổ đau để giải thoát khỏi khổ đau. So Buddha directly, consciously Một cách có ý thức perceived this reality nature. đã nhận ra được cái chân lý No. thực tại. So Buddha's teaching is concerned Thuyết for giảng this. của Đức Phật liên relation quan to về this. những cái vấn đề So it is not a như Buddhism, vậy, không phải là cái it's the expression dành of the cho reality cho of the Phật samsara tử, and mà nirvana. đấy là chân lý của luân So hồi, because of that niết reason, bàn. Buddha taught the teachings now Đức Phật about thuyết giảng 2,600 years từ past. 2.600 năm trước That đây, what the Buddha spoke is never changed the teaching. những cái điều Đức Phật đã Still thuyết so không bao fresh giờ thay đổi. Đến ngày in the hôm nay, 21st century. thế kỷ 21 We vẫn can còn toàn tươi completely, mới. Chúng ta directly có thể trực tiếp can we practically use this teaching. chúng ta có thể sử dụng Still so fresh. thuyết giảng như vậy. You see, in between these two, between this time, Giữa hai cái how thời đại much như vậy, cultures have changed, có biết bao nhiêu nền belief văn hóa đã systems thay have đổi, changed, biết bao nhiêu cái tín ngưỡng đã thay lifestyles have đổi, changed in the world. cái cách
sống cũng thay đổi individual trên thế gian. countries universally. But the law of the Buddha's Thế teaching, nhưng mà chân lý where how Buddha spoke, cái điều has Phật never đã viết changed. không bao giờ thay đổi cả. The cause of suffering is the cause of suffering Nhân của at the khổ time of đau Buddha and là still nhân của now. khổ đau vào thời Đức Phật The cho đến cause of tận bây peace giờ. and happiness Nhân của hạnh phúc và and yên cause of joy và nhân của an vui is that at the time of Buddha, what Buddha vào spoke thời Đức Phật still khi is Đức so Phật thuyết fresh. cho đến ngày hôm nay vẫn hoàn toàn So là you mới. can see Các con có thể nhìn thấy that như vậy. how Buddha is or Các con có was. thể hiểu Đức Phật là người như thế nào. From there we can appreciate. Từ đó thì chúng ta mới có thể We have no any biết mistaken ơn. taking refuge Chúng ta in the thọ Buddha, quy y, Dharma, không có một Sangha. chút sai lệch nào vào Đức Phật, giáo pháp, tăng Even đoàn. though all the time Và the rồi có wisdom, the mọi thời education gian, trí tuệ is và appreciated, giáo dục luôn luôn được always. đánh giá cao. but especially in this 21st century, Đặc biệt vào thế kỷ the 21 này, emphasis on the education is so much due to giáo dục là hết science sức and cần technologies. thiết bởi vì là khoa học công nghệ phát triển. So much emphasis there, everywhere, all Các over the nơi nhấn world, mạnh vào giáo dục, mọi opening nơi trên thế gian, different schools, những trường học colleges, mở ra, university, những trung học, a lot đại of học their mở ra, the teaching systems, rất nhiều hệ thống giáo dục. syllables. Now the emphasis that how to develop the country, Và nhấn mạnh làm sao how một the đất nước country có thể to make phát triển, stronger. làm sao một đất nước có thể vững mạnh hơn. It depends on so much the education. Và như vậy thì phụ thuộc vào nền So giáo dục. because of this, Và bởi No. vì như vậy, we as follower of Buddha, chúng ta là những người đi I theo think Đức Phật. it's very important Điều quan trọng thầy nghĩ also study chúng ta học and practice và thực hành the philosophy of interdependence. So philosophy of interdependence is the main theme of Buddha's luật nhân teaching, quả là thuyết giảng Which chính is yếu của Đức Phật. the reality, Đấy là nature of all phenomena. chân lý Outer của vạn phenomena, pháp, inner phenomena vạn pháp bên ngoài, are vạn pháp bên trong, totally depend on the causes and hoàn conditions. toàn phụ thuộc vào nhân và So duyên. they are called the wisdoms, two wisdom. Có trí tuệ Wisdom có hai which loại is trí tuệ. based on Trí the tuệ đặt trên nền tảng law, understanding of the law of causality, hiểu biết về luật nhân quả, virtue and non-virtues. thiện căn và bất thiện And căn. there's another wisdom is Và một called trí tuệ afflicted khác gọi wisdom. là trí tuệ nhiễm ô. The afflicted wisdom Trí tuệ is nhiễm also ô very này, smart. nó vốn rất là thông minh, How to create, nhưng thông minh để Non-virtue. mà tạo ra tất cả những bất Create thiện hại, lot of different sources of tạo suffering. ra tất cả những nguồn để gây khổ đau For khác example, nhau. like Ví dụ making như all the weapons, chế tạo vũ khí, lot of corruptions in the individual's life, in the trong society. đời sống của cá nhân, trong xã hội. They learn how to do these things. It's called Họ học afflicted làm sao để wisdom. làm những cái thứ này, và như vậy thì gọi là Information. trí tuệ nhiễm ô. There's another wisdom, knowing Còn the một trí tuệ khác cause of suffering, biết được nhân của khổ đau, knowing the cause of peace and biết happiness, được nhân của hạnh phúc và yên based bình, on moral, đặt trên nền the tảng moral giới hạnh. ethics. So, as far as concern of the Buddha's teaching, Thuyết is the giảng wisdom của related Đức to Phật the moral ethics, đặt the trên nền morality. tảng của trí tuệ, có từ It's the central being hạnh. of the Buddha's teaching, đấy là trung tâm thuyết giảng. interdependent of that.
mối quan So hệ, you see, mối quan hệ phụ thuộc như vậy. since we all desire for peace and Chúng happiness, ta đều mong mỏi we have to hạnh phúc, create the yên bình. cause for Chúng ta that. cần phải tạo ra những nhân như vậy. By making lot of corruptions, mistake, Còn nếu như chúng ta tạo expecting ra toàn something sai lầm good, và chúng is ta chờ wrong. đợi một cái gì tốt thì it will not happen nhầm rồi. Điều này không thể because xảy it ra is được interdependent. bởi vì bạn hữu có mối quan hệ phụ thuộc duyên khởi lẫn nhau. If we take the medicine, Nếu như the chúng ta medicine will uống thuốc, work. thì thuốc sẽ có tác If dụng. we take the poison, Nếu như chúng ta poison uống will thuốc work. độc, thuốc The độc poison sẽ phát huy cannot tác become a dụng. medicine. Thuốc độc không thể No matter nào how trở much thành we thuốc expect, được cả, dù chúng how ta much có we chờ hope. đợi, hy vọng bao nhiêu Poison nữa. is poison. Thuốc độc luôn là thuốc độc. So, cause of samsara is cause Nhân of của luân samsara. hồi là nhân của It luân cannot hồi. become a cause for Nó the không thể nirvana. nào trở thành nhân để đạt niết The bàn. cause of Và nirvana nhân của is niết cause bàn for the nirvana. là nhân của niết bàn. No, so this, see, decisive, incisive, Cái điều chính the xác wisdom chỉ that what the thể Buddha taught mà Đức Phật thuyết is the, see, the total focus of the Buddha's teaching toàn bộ is to thuyết how to giảng bring Đức Phật tập peace trung vào làm sao để in mang our lại own mind, yên bình cho for the chính family, tâm trí mình, cho gia đình for the mình, country, cho đất nước for whole và society, cho tất cả universe. xã hội, cho vũ trụ. So we need Buddha's teaching Chúng ta not cần as a thuyết giảng religion, của Đức Phật không phải but như how một to tôn do giáo things right và làm thế nào để chúng ta có for thể the làm needs of đúng the individual, for the needs of whole bởi society. vì cái cần thiết của cá nhân, vì It is cần connection with the thiết của mind. xã hội. Và như vậy điều There's liên a, quan đến there's tâm a trí, mental state có những cái trạng and thái tinh thần delusionary mind và cái tâm or trí delusion bị mind, mê muội, and the mind is a wisdom mind, và cái tâm trí có được trí tuệ, có được mind tuệ. of the whole called wholesome thoughts, Cái tâm wholesome trí có những deeds. cái niệm, có những cái niệm thiện lành trong đó. So that's why we take refuge in the Buddha. Và vì vậy chúng And ta we có follow quy the y path. nơi Đức Phật, rồi chúng ta đi theo con We đường did in the past, chúng ta đã we làm need trong now, quá khứ, and chúng we ta will cần need in thời the hiện future tại, as well. và chúng ta cũng cần trong tương lai nữa. That's why we got this opportunity Những ai mà đã có cơ may through our many virtuous deeds. nhờ những cái thiện căn của mình, We are so fortunate chúng ta thật we may got mắn this opportunity, để có được cái cơ hội and we này. need to develop this, Chúng ta cần phải increase phát triển, this. tăng trưởng cái cơ hội thêm. Our central focus, Chúng ta phải tập trung the chính full objective toàn bộ of the study, practice, the Dharma teaching is là how việc to free học. from samsara, Việc của việc học và thực hành giáo pháp to làm attain sao to Buddhahood. để thoát khỏi luân hồi, để đạt được tới quả that vị we Phật. need to pay attention Chúng this. ta phải hết sức tập trung Not vào just điều for này. today, Không phải not chỉ just ngày for this hôm nay, life, không chỉ cho kiếp này, but how to free from samsara. mà làm That sao we need to start thoát from khỏi luân today. hồi. Và chúng ta cần phải bắt đầu từ ngay ngày hôm nay. So we will not waste Đừng our có lãng opportunity. phí cái cơ hội mình đang có nữa. Excellent opportunity that what Cái we cơ have hội now. tuyệt vời chúng ta đang có trong Recognize, tay. Hãy nhận ra, appreciate that, biết and ơn utilize in the rồi maximum sử way. dụng theo một cách tốt nhất. There is called four fearlessnesses Có 4 vô in the ý Buddha's excellent qualities. trong 4 cái phẩm tính tuyệt hảo When của Đức Buddha Phật. Khi mà người attend Buddhahood, đạt được quả vị Phật, achieve the full enlightenment, người đạt giác ngộ toàn hào, so Buddha said, I purified all ta tịnh the hóa tất obscurations, cả những chướng ngại gross and subtle. vi tế và thô. So
When he said that, Khi người nói there is vậy, no one in the world, không ai trên thế gian này, powerful beings, những chúng sinh came có quyền năng nhất, and không said, thể nào tới và nói you rằng have not purified fully. người chưa hoàn So toàn Buddha has hóa no được any cả. fear Đức Phật không có to bất cứ say sợ this, hãi nào để because Buddha purified nói như vậy. all Người đã tịnh obscurations, hóa mental toàn thải delusions. tất cả những phiền não tinh When mê Buddha muội said, tinh thần. I Thì fully Đức Phật nói rằng ta đã realized everything, nhận ra được và revealed hiểu all the knowledges vén mở được tất cả that to be kiến thức achieved. để mà đạt được. There's no one in the world could Không ai come có thể tới say và nói you have not achieved that, Đức Phật chưa đạt tới, because Buddha has no fear to bởi say vì that. Đức Phật không có sự sợ hãi khi thuyết như Then vậy. when Buddha explained to his Dharma practitioners, Khi Đức Phật giải thích disciples, cho những học trò học pháp của mình, for example, this ví dụ like mental delusion, những like mê muội anger. tinh thần như là sân hận, When Buddha says thì that Đức Phật anger nói is the cause sân of hận suffering, là nhân của khổ đau. nobody can come say Không ai có anger thể will not tới cause và nói suffering. rằng là đó không phải So là Buddha nhân has gây no ra khổ đau fear được cả. to say Đức Phật this, không có sự sợ because hãi it is khi người nói như reality. vậy, vì đó là chân lý. When Buddha says, if you Khi practice Đức Phật bodhicitta, nói rằng con thực hành that will Bồ Đề cause tâm, you attain đó Buddhahood. sẽ là nhân để con đạt tới quả Nobody vị will Phật. come, or Không nobody ai can có come thể say tới và nói bodhicitta practice will not lead thực you hành Bồ Đề enlightenment, tâm sẽ Buddhahood. không đưa tới giác ngộ. So quả like vị this Phật you được see, cả. Như vậy các con thấy these đó, are just few examples. chỉ một vài ví dụ No, the Buddha's teaching thuyết is giảng not Đức something Phật Buddha created, không phải là thứ gì rather Đức Phật spoke tạo ra hay là chỉ on nói the như vậy, reality nature mà of the được về interdependence, bản chất thực tại của how things are của quy abide luật duyên khởi within the framework of causality, vạn hỷ and how things vận are hành function như thế nào trong luật within nhân quả in the framework và of trong emptiness. cái khung của tính không. So emptiness is not Buddhist belief, Tính không không phải là niềm but tin của đạo emptiness Phật. nature is the nature of the Bản chất whole của phenomena. tính không là bản chất For của example, vạn when pháp. Buddha Ví says dụ khi Đức Phật everything is nói illusion, vạn hữu là ảo ảnh, there's nobody can come không prove ai có thể tới và this is nói not illusion, đây không phải là ảo ảnh, because all are manifestation, bởi vì tất cả manifest sự from causes and thi condition triển từ and luật nhân quả dissolves. và rồi lại hòa tan, Nothing lasts long. không có gì So that's tồn what's tại called illusion. cả, cho nên So con these là Buddha's teaching are still, as I mentioned, so Thầy nói rồi, fresh. thuyết giảng của Đức Phật vẫn hoàn So toàn if we tươi mới. reflect Nếu như con quán chiếu on what Buddha said về những điều Đức Phật and đã follow dạy, the path, rồi con đi theo con đường, nothing will go wrong. không có gì sai cả. We are in the right track, Các con đi right đúng dẫn, direction đi đúng hướng. if you follow Nếu as như Buddha các said. con theo đúng lời Đức Phật giảng. So Buddha was attained Buddhahood when he was Đức Phật 35, đạt quả vị Phật and khi then người he 35 tuổi, passed away in rồi người nhập đại in niết eight, bàn. when he was in 80. Lúc người So 80 tuổi. for 45 years, Vậy trong vòng 45 he năm, taught the precious Dharma người thuyết teachings pháp giáo pháp chân quý. in a complete way. Đấy là một con đường Means hoàn thiện, one individual có nghĩa rằng who studies cá nhân Buddha's teaching học thuyết giảng from the Đức Phật beginning từ lúc ban until đầu one can attain cho tới complete lúc có Buddhahood. thể đạt được hoàn toàn quả vị Phật. So all the different stages Tất cả những giai đoạn described khác step by nhau step. được miêu tả từng bước một, Like when we go to school, giống như khi first we con go to đi đến trường. elementary Đầu school, tiên con đi đến then trường tiểu high học, school, rồi then college, trung học, then university. trung cấp, rồi đại học, Likewise, giống như vậy. it's a gradual path, step by step. Đấy là con đường dần dần. So during these 45 years, as you see, there are so many sutras we have. Có rất nhiều kinh điển.
translations. đã được truyền giảng. Like the Vinaya Sutra, Ví dụ the như Sutra kinh luật system Vinaya, Sutra, Abhidhamma Sutra. ví dụ như là And within connection Abhidhamma this, Cô Xá Luật, no, the Karuna Pundarika Sutra, Avatamsaka Sutra, ví dụ như Langa Avatara Sutra, kinh Lăng Già, so forth. rất nhiều các loại kinh điển khác. So much Buddha taught. Đức Phật So thuyết vast. nhiều thuyết giảng vô biên. Like say Panjaraparamita Sutra. Bát Nhã Tâm Kinh, Look at this. chúng ta nhìn vào So như vậy. we to spend Chúng ta just to one sutra dành thời gian time, một bản we kinh have not enough time cũng không có to đủ study thời all of gian them, để có thể to học, understand. và chưa nói gì đến tất cả, và để hiểu những cái bản That kinh shows Đức Phật Buddha's viết. wisdom Điều này is cho as thấy vast trí as tuệ the của Đức Phật space, bao la như bầu không gian, as deep as the ocean. sâu như đại dương. So that's what's called Buddha knows everything. Và Literally, nói rằng not just honorific và không respect. chỉ là đấy là một cái danh Practically. để mà mọi người tôn trọng, mà thực tại. So then, because of this all teaching so vast, Và với then những các great thầy thuyết giảng teachers rất là bao la, like in cho nên India, những thầy lớn ở bên Ấn Độ Nagarjuna, như là Đức Long Thọ, Asanga, Asanga, so forth, those great masters, tất cả những bậc thầy they lớn này brought teachings more in the đã concise, đưa những cái thuyết giảng commentaries different, trở nên chi tiết without hơn, mistake, nhờ những cái bình luận không có sai lệch, put together. It's called commentaries. và tập hợp Buddha's lại cùng Sutra, nhau, Buddha's rồi teachings đưa called những Sutra, cái bình and giảng then có commentaries có kinh by Đức these Phật great và rồi cái masters. bình giảng của các bậc thầy lớn. Now all these teachings are Những thuyết giảng như vậy categorized into three: được xếp vào Vinaya, ba Sutra, tam tạng kinh, Abhidharma. giới luật, The kinh subject luật of these và three Abhidharma Cô Xá Luật. Pitakas, Tam tạng the kinh này, morality, Vinaya nói về giới is luật, called Shila, còn được gọi là meditative Shila, concentration, Samadhi, thiền định, and wisdom, và Prajna. trí tuệ, bát nhã, So really, Prajna. all the Buddhist school, Tất cả whether các trường phái Theravada, của Phật giáo, Mahayana, Vajrayana, Nguyên Thủy, we Đại all Thừa, are Kim Cương focusing Thừa on đều these three tập trung vào practices. tam tạng kinh và thực Because hành. all the Buddha's teachings are put into these three categories. Tất cả thuyết giảng của Đức Phật đều nằm trong tam tạng The kinh. first, the morality Đầu is tiên a là discipline. giới luật. Đây đầu We tiên là need kỷ luật. physical, Chúng ta mental cần phải có discipline kỷ luật về thân thể, to avoid all the cause tất of the cả suffering, những cái which is nhân gây called ra non-virtue, khổ đau, được gọi là and bất maintain thiện hành, rồi all the lưu virtue giữ tất cả which are thiện hành cause for peace and happiness. vốn là nhân cho hạnh phúc On the basis on this discipline, của những sự then hạnh như vậy, there comes the samadhi, rồi thì thiền định có meditative thể tới. equipoise. So when we have this quality, Khi chúng ta discipline, có được phẩm tính như vậy meditative rồi, equipoise, giới hạnh, samadhi, thiền định, then there's a great chance thì mới for có the cơ special may lớn insight, để which is về called bên prajna. trong, gọi là về bát nhã. This is all designed to free from samsara. Ai cũng mong mỏi khát khao thoát khỏi luân hồi. All Buddhist school, Tất cả những cái trường we phái Phật giáo, are doing this to free from samsara. chúng ta đều học như vậy để thoát khỏi So luân that's hồi. why Buddha also put teachings very in a simple way. Cho nên Đức Phật đã Avoid thuyết all giảng một cách the hết sức unwholesome thuần, deeds. rất đơn giản
tránh tất cả and những hành vi bất engage thiện lành, to all rồi the kết wholesome vào deeds, tất cả những hành động thiện lành, thoroughly tame the mind. hàng phục tâm trí của mình. Means, see, Điều này có nghĩa basically focus is tập to trung free chủ yếu ourselves from all the giải thoát chúng confusions, ta khỏi những sự lầm lẫn, the cause of suffering, nhân của which we đau don't desire for. mà chúng ta It's không not mong mỏi. A Buddhist religion, Đây không but phải là it is đạo a giáo, unique technique mà đây là which một kỹ thuật requires duy nhất that we need chúng ta to free cần from suffering. để giải thoát khỏi khổ đau. These are the principle. Điều này If we tùy follow thuộc with vào according to this instruction, chúng we are ta much better tuân off theo những cái chỉ dẫn to ra have sao, physically, mentally chúng ta peace có thể and có được happiness. thể xác, See. tinh thần trong yên bình, hạnh phúc. It's very clear nowadays in the world. Ngày nay trên thế gian điều này When trở we nên thật discuss rõ ràng these khi chúng ta principles, tranh luận the suffering is there. khổ đau ở đây. So as I mentioned, Như Buddha's Thầy teaching nói rồi, thuyết is giảng not của Đức just Phật as a belief, không phải là một but tín it's ngưỡng something relation. It's related to wisdom which mà connected liên with the quan causality. tới trí tuệ lẫn nhân quả. So as Buddha talked, it is so vast. Khi Đức Phật So thuyết these giảng great teachers who sao followed là the như Buddha's vậy, step những bậc thầy lớn and đi they theo fully Đức Phật realized và chư vị and out of đã wisdom and chứng ngộ compassion, từ and they brought bi these mẫn teachings và trí more tuệ into của mình, organized. rồi họ sắp xếp thuyết giảng chặt I chẽ got hơn. such a precious opportunity Thầy đã có được to một receive cơ this hội teaching để nhận được thuyết from giảng a chân great lý này master, từ một bậc thầy Kono Lama Rinpoche. Kono Lama Rinpoche, He was thầy lớn, a well-known great Bodhisattva, người là một vị đại Bồ as Tát well as có tiếng tăm, a scholar in all aspects of bậc hành knowledge, giả, một bậc học especially giả trong tất cả the- các lĩnh vực hiểu all biết, the three đặc Pitakas biệt là of the về Buddha's Tam Tạng teaching. Kinh của Đức Phật And viết. because of his blessings, Nhờ có sự gia hộ của bậc thầy, then I got this excellent cho opportunity nên thầy đã to có cơ hội translate tuyệt hảo này this book để into English. dịch cuốn sách sang tiếng Anh. In reality, Trên my thực English tế, is not that good. tiếng Anh của thầy không được tốt. I don't have such kind of English knowledge, speaking, không có writings. cái kỹ năng But somehow, viết và đọc tiếng Anh all tốt. the causes and conditions come Thế together nhưng khi mà nhân and it duyên happened đầy đủ đến to translate thì this có book thể into thì điều này English. đã xảy ra và thầy có thể dịch được cuốn sách sang tiếng Anh. And I really think Và thầy có that's luôn his luôn có một cái cảm blessing. giác, một cái ý And nghĩ of course, đấy blessing là of the sự gia hộ lineage của as well. thầy của thầy, nhưng cũng đồng thời cũng là có cái sự gia hộ So của far truyền until thừa now, nữa. Và cho đến there ngày hôm nay, are 3 translations of có this ba book in English, so including this one. So many people found this translation is little more precise and easier to understand. Now, if I say a few words about the writer of this book, the writer of the book is called Gampopa. Generally known that Gampopa, or the physician from Dakpo. So here's many different names. His monk's name is Sonam Regent. Here you just look at the page 301. Here said the Jewel Ornament of Liberation, the wish fulfilling gem of the noble teachings, an explanation of the stages of the path of the Mayana vehicle, means Lamrim.
was composed by physician Sonam Rinchen at the request of Bante Dharmachap. Just his, if I say a few words, I said just his life, I should say. Before he became monk, he was a great physician. No, that's why it says physician. He studied medicine, from many great masters, and he became well-known doctor, the medical doctor. And then, after with the same time, he also studied Buddhist philosophy. Then in his 20s, then he became a monk in the Kadamba tradition. In his 20s. In that Kadamba school, then he got great opportunity to study the Nagarjuna lineage, mathematical system, and the Asanga lineage, Yogacharya as well, the Buddha Maitreya's teachings that brought to Tibet by Atisha. He got excellent opportunity to study all those schools, tradition of the Buddha's teaching. Because of his scholarship, understanding of this, all the Buddha's philosophy, the teachings, as well, also his meditation, his training himself into this meditation. So because of these reasons, he became a great master in the Kadamba school. He earned great reverence by many masters in that school. Everybody has high expectation, respect. During those times, when he was in the 30s, then he heard the name of Milarepa, who resides in the western part of Tibet. And then after hearing Milarepa's realization in the meditation practices, and his whole attention was taken by that. So he made a full decision to meet Milarepa, and he made a journey himself, by himself, alone. And after a long journey, then he met Milarepa. This is, you see, 11th century, it's in the 11th century. So after meeting Milarepa, Milarepa accepted him as the disciple and received all the Vajrayana teachings, which brought by Marpa, the great translator. And he received all the Mahamudra teachings and Vajrayana teachings, including the 6 yogas of Naropa. And he studied these thoroughly during the daytime and then meditated at night. So day and night he was studying and practicing, during which he received all the lineage fully from Milarepa. And because of his such great exertion or making every effort and contemplation, meditation, so
he got a lot of different inner experience. Rồi người có rất nhiều And cái trải nghiệm. during those experiences, he got such a great purification, purifying his mental delusions step by step. So because of this, he directly got a vision of the Buddha Shakyamuni. And then after that, also he got the vision of the Sambhogakaya Buddha. So Buddha Shakyamuni was Nirmanakaya and Sambhogakaya. So after having those great experience, then Milarepa said, you now received a complete teachings, the transmissions from me. Now you also got such great experiences. So now he said, soon you will experience Dharmakaya, Buddha Vajradhara. So now you no longer need here stay with me. Go back to the central Tibet and continue your meditation until you experience the Dharmakaya. After then experience Dharmakaya, then you can benefit sentient beings, give teachings. So this way he now holds all the Buddha's teaching, the view, Mahamudra view from Milarepa, also Mahamudra meditation practice, Mahamudra meditation practice, and the Madhyamika view, philosophy teachings from Nagarjuna, and bodhicitta, special bodhicitta practices, contact, those teachings from Asanka. So from Buddha Shakyamuni, all those lineages, important things, he now received fully, completely. So that way he embodied himself, the complete form of Buddha's teaching. So here you can find in this book, he describes how to take the Bodhisattva's vow through the Nagarjuna lineage, through the Asanka lineage. So here and at the end, Milarepa's view is all just content here, freshly. So this way, through this study, practice, he himself established the enlightened state. So because of this, his great skill and his great wisdom, his great compassion, all these qualities, then he draw so many great disciples, like great disciples, Bodhisattvas, like Phamodrupa and the first Karmapa, so forth. Hundreds and thousands of disciples, just he draw those, established them into the highest state of enlightenment. And he wrote many books important connection with the Mahamudra, Vajrayana, Six Yogas, Naropa, so forth. But very significant book that he wrote is called Jewel Ornament of Liberation. And then there's another one called the Rosary of the Sublime Path. The rose changwa, the garland of the sublime Dharma.
thiêng liêng So chân this he said, và in the future, rồi người nói rằng là gì? if anybody Trong tương lai, bất wish cứ to ai see me, mong so mỏi I gặp wish ta, I could see Gampopa. He said, nếu nói read rằng this book con muốn gặp that Tổ I Gampopa, thì người nói This, hãy then đọc it will cuốn be the sách mà ta same viết, as seeing thì me. cũng So giống they như là đã đọc represent được ta. this Những Jewel cuốn hai Ornament of cuốn sách Liberation. này đã diễn And cho ta the cuốn other Ngọc book, Trang Nghiêm Giải Thoát the và Chuỗi Garland of tràng the Sublime của Path. giáo pháp chân Yeah. lý. So you see, because even if you see Gampopa directly, Nếu như các he con will gặp teach được Gampopa trực tiếp, người how sẽ to thuyết cho các free con from samsara làm sao có thể giải according thoát to the khỏi luân causality, hồi theo luật which he nhân quả described precisely được in miêu tả these rõ texts. ràng trong bản văn này. So this book is the first lamrim Quyển sách này là they cuốn wrote Lam in Rim Tibet đầu tiên được viết in Tibet, in the 11th century. vào thế kỷ Look at this, 11. when you read this book, how many quotations are Còn there trong from the con đọc trong cuốn sutras sách có biết bao nhiêu and sự from tự tin ở Nagarjunas, đây, từ from Đức, Shantideva, so lòng forth. thọ, từ Đức. We can see clearly his Chúng ta great có thể thấy ở study, đây realization, understanding of the all those what Buddha taught and followed by the great Đức masters. Phật đã thuyết rồi người đi theo những bậc thầy chân quý. Not only this in this life as Gampopa, but he was born at the time of Buddha, our Buddha Shakyamuni. He was born in a place called Rajgir. Now it's a vulture peak where the Heart Sutra is taught there. In the name of Bodhisattva called Chantra Pravava Kumara. He was born there. Then he requested Buddha to teach the Samadhi Raja Sutra. So Buddha spoke or taught this Samadhi Raja Sutra for many days in the midst of the thousands of Bodhisattvas, Arahats, great masters, monks and lay people. So connection to this, at the end of the teachings, then Buddha prophesies Gampopa's coming to Tibet. So Buddha said, you will flourish this teaching in the future. I will also come at that time. And connection to this, many great Bodhisattvas at that time. So we will come also when you propagate, when you teach these precious teachings. So Gampopa was not just that one lifetime's enlightened, but he enlightened so many times, and so because of his experience of practice of bodhicitta, not just one lifetime, life after life, life after life. So such a great experience in the practice of bodhicitta. So he wrote this book, one individual to attain Buddhahood, designed step by step in a simple way, but at the same time in a complete way. When Buddha said, I will also come, that means, he says, according to those writings, he said, it's a Joba Jigten Sungkwan, the founder of Jigten Kagyu. So he was the one who was the rebirth of the Buddha. So say, when we study these books, it's not just intellectually content, but it contains so much profound blessings. Blessing of the wisdom, blessing of the compassion, and blessing of their experience, which is within this book. So when we study,
khi practice chúng ta these học teachings, và thực hành thuyết giảng này, unlike other books, không giống như những cuốn sách khác, we should feel so chúng fortunate. ta phải thấy rằng là mình hết sức may mắn. Not just somebody said so, Không phải but rather ai đó nói, there's mà all bởi vì this intact history and lịch sử, the aspects of this, all things are just there. mà bởi You can vì see tất the cả disciples những of yếu tố Gampopa, có ở đây, how much con they nhìn have những cái người học experienced trò của in their Gampopa, meditation. họ đã có những trải nghiệm And because of như thế this, nào. the Takbukayu, which founded Và by như vậy, Gampopa, Dakpokayu, flourished giáo tổ Gampopa everywhere. sáng lập ra, tìm thấy ở khắp It is nơi. over 900 years. Still, the 900 năm lineage rồi. is strong everywhere. Thế nhưng mà dòng truyền thừa Because còn of vững their mạnh ở khắp wisdom, nơi bởi vì compassion. trí tuệ và So khi as mà Gampopa wrote this book khi Gampopa viết and cuốn sách này, designed in such a way, so comprehensive, và theo beautifully một cách rất done. dễ hiểu, So later, cách many rất great là đẹp masters đẽ, rất were nhiều so bậc thầy lớn, inspired this book. họ có cảm hứng từ cuốn Because, sách này. we don't have much time to read so many Ta sutras. không có nhiều thời gian để đọc Particularly, we don't nhiều have kinh much điển. time to practice. Đặc biệt chúng ta không So có this nhiều book thời gian để thực It's hành. not that Vậy big. cuốn It's a sách small này book nó according không quá dày compared to và this, nó rất là mỏng how để much mà the meaning so với contains. tất cả những cái nghĩa mà nó có So thể chứa được trong having đó. this book become such a great example, Đây là một inspiration. ví dụ lớn, Many một other cái great ví dụ masters mà wrote chúng ta có Lam Rim rất nhiều bậc thầy in đã their dựa own vào way, cuốn sách này để based làm on rim this book. theo cái cách của So họ. this is how this book became famous and well known Và to như vậy all tại the sao Dharma cuốn sách này practitioners. trở nên nổi When tiếng we study this đối với book từng hành giả step by thực hành. step, Chúng ta học when we know từng bước complete, một, khi then chúng ta we can biết get a complete được picture. tất cả, chúng ta có How được Buddha một taught. bức tranh toàn bộ Đức Phật thuyết như And thế nào, then also how we can achieve Buddhahood. rồi làm sao chúng step ta by có step. thể đạt được quả So vị Phật. because of this, we can say after studying Ta this book, có thể nói I rằng know sau khi học cuốn Buddha's sách, teaching. con biết được thuyết giảng của Đức Phật. We, as a Mahayana practitioner, Chúng ta là những hành bodhicitta giả is very important. đại thừa, Bồ Đề Tâm hết sức quan trọng. We all talk about the bodhicitta. Chúng ta đều Sometimes, nói về Bồ Đề Tâm. So Đôi we khi must practice bodhicitta. chúng ta nói So về we get thực some hành Bồ Đề impression. Tâm. Be Chúng ta có kind. một số Be a chúng gentle ta nghĩ person. rằng mình phải trở nên dễ chịu, Like chúng ta phải these trở nên things. một người tử tế, vân vân. Maybe we don't know if Có we thể chúng ta không biết really rằng nếu chúng ta directly focus bodhicitta. So what is tập trung bodhicitta? vào Bồ Đề Tâm How là to gì? cultivate? Làm How sao to có thể maintain? giữ dưỡng, làm sao có thể lưu giữ được Bồ So Đề Tâm? here in this book, Và như vậy trong cuốn it sách này explains giải thích cho right chúng from the ta beginning ngay how từ to đầu start làm sao chúng ta and có thể what bắt the đầu được, causes, và những cái nhân, all the different steps, tất cả những cái bước khác nhau, how you take the bodhisattva's vow, how to ta làm cultivate sao bodhicitta, con thọ and how to maintain làm it. sao con trưởng giữ Bồ Đề What's the Tâm, danger làm to sao lose it? con giữ được Bồ Đề Tâm, những cái nguy hiểm How nào to khi mất protect đi it Bồ Đề from Tâm, not losing. làm sao con có thể bảo vệ And để then mất đi Bồ Đề Tâm, build step by step rồi từng bước and get the full nature of the bodhicitta, so con which có is được cái described bản here chất Bồ Đề so Tâm, tất cả những miêu vividly, tả ở đây một cách rất precisely. sống động và chính xác. So I think this makes this book Thầy very nghĩ rằng special. điều này là So through sách this trở nên hết process, sức đặc biệt. then Nhờ we tiến get trình như vậy complete opportunity thì con có được to cơ hội purify toàn để all tịnh the hóa hết thảy obscurations, những chướng ngại, the obscurations of the mental afflictions, chướng ngại the của phiền obscurations não, of the for the obscurations to purify all the subtle, no, cái chướng and then ngại finally vi attain tế, Buddhahood. rồi cuối cùng sẽ đạt tới quả vị Phật. So in a brief way,
nói một See, cách ngắn gọn. if you know the Mahamudra, so Nếu this như in chúng this ta book biết has về the Mahamudra, ground trong cuốn sách này, Mahamudra, đây là nền the tảng path cho Mahamudra, Mahamudra, and the đây là con fusion đường Mahamudra. Mahamudra và tương lai của Mahamudra đại thủ ấn. Mahamudra is Mahamudra, a name of the đấy là tên, should say name of a view, tên của một quan like điểm, say Madhyamika, như Trung Quán Tông, Madhyamika view, Mahamudra view, quan điểm Dzogchen view, Mahamudra, there's quan a điểm meaning. của Dzogchen, tất cả đều có cùng một ý And nghĩa. so Mahamudra is the Mahamudra đại thủ ấn, literal translation is called Great Seal. đại thủ ấn khi được Mudra dịch ra, means mudra có nghĩa seal, là and cái ấn. Maha means great, Maha so có great nghĩa là seal. lớn, có nghĩa là đại thủ ấn. It is a comprehensive. Đấy là một cái sự hiểu biết. See, all the manifestations of samsara Tất nirvana, cả luân hồi niết bàn thi triển all ra the sao, causalities, tất cả luật nhân quả, these all functions within in the framework of emptiness. tất cả vận hành trong giới hạn của tính So, không. emptiness Tính không is not just mere empty. không chỉ là rỗng không, It is the nature of all phenomena. Like, for example, you see, the form is emptiness, and emptiness is form. tức là không. Form is no other than emptiness. Emptiness is also no other than form. So you know this, you Không know. chẳng khác sắc, So, sắc chẳng khác không. Mahamudra is inseparable of the Mahamudra appearance là and không có emptiness. gì cách biệt với Mahamudra cả is the tồn tại và inseparable tính không. of the luminosity Mahamudra and không có gì appearance. là tách biệt với cả sáng rỡ và tính không. So that's the Mahamudra. Đấy chính là Mahamudra. What that gives us is, gives us opportunities. Điều gì cho chúng ta cơ When hội you see everything, their nature is khi con nhận emptiness. ra bản chất của bạn hình là Nothing rỗng ràng, functions independently. không có Oh. cái gì có thể vận All hành một cách functions độc lập. depend on many Tất causes and cả conditions. cái vận hành của và rất nhiều By nguyên having và that duyên. Khi có như understanding, vậy, khi có hiểu biết được như vậy that gives us opportunity. thì There's chúng ta nothing to attach, có để cơ hội nothing để to không bám grasp, chấp vào cái gì nothing cả, to hate. không ghét bỏ cái gì cả. No, everything's just manifestation. Vạn hữu chỉ là sự thi triển. That manifestations not manifested without Sự thi cause, triển này không phải or from the là wrong không cause, có nhân or from hay the từ incomplete nhân cause. sai lệch hay It's từ all nhân chưa đầy manifested đủ, mà tất out cả of the thi triển right cause, bởi complete nhân, cause, bởi đủ nhân, the conditions, đủ duyên. So inseparable. See, this cannot separate Hạ phần nó không thể nào the phân biệt appearance giữa and tướng emptiness. và Cannot tính không separate được. Nó the không clarity thể nào nature phân of biệt the manifestations. See, khỏi cái sự so thi that triển gives us cả. total opportunity Và to như vậy, uproot our chúng ta delusion, có thể loại bỏ tất to cả uproot our fixation. những cái xúc tình của mình, những cái sự ấn định của mình. Why we're in the wandering samsara? Để We cho are chúng ta grasping vẫn lang thang trong luân hồi để something chúng ta like bám luyến exists independently. một cái gì tồn tại như Because of that độc lập. ignorance, Và bởi and on the vì base cái of that vô minh của ignorance, chúng ta then và there's trên attachment, cái nền tảng there's vô minh anger, này rồi, hatred, bám so chấp, forth. ghét All bỏ the mental tất cả cái xúc tình phiền não, delusions there. tất cả cái mê muội. So first, how we are functioned Đầu tiên, within the state of the chúng ta Mahamudra. vận hành như thế This is nào called trong ground trạng thái Mahamudra. Mahamudra, như vậy được gọi là nền tảng của Have you Mahamudra. understood this Khi đã hiểu được như vậy rồi, reality nature, how things are function? And then we start practicing chúng ta bắt đầu thực hành step by step. từng bước một. This is called the path Mahamudra. Như vậy được gọi là con After đường having Mahamudra. realized their Sau nature khi nhận thức as it is, chân như without như contrive, là without không có fabrication, sự tạo dựng, không có sự dàn dựng, as the nature disposition of the manifestation, bản fully chất is thi called triển Buddhahood,
the fruition Mahamudra. The first question is whether this bodhicitta is described here based on the origin of the great Atisha mastering the bodhicitta from Salimpa or not. That's the first question. And if so, since the great Atisha has 16 long years to master the bodhicitta, Yes. for people like us, we have to take many lifetimes. So from the method described in this book, teaching us the bodhicitta, is there any possibility, practically and meditatively, perhaps under the guidance of a teacher, is there any possibility for lay people like us to cut through many lifetimes and achieve bodhicitta, and perhaps in a remote possibility, Buddhahood, in one or two lifetimes, instead of many, many lifetimes, practically speaking, Rinpoche? Okay. Thank you. Okay. Sadhu, sadhu. Yes, so much so that when we read this book, two system of the bodhicitta lineage, of course, origin from Buddha. So there's a Buddhist teachings, quotations there. In the lineage from Buddha, Manjushri, Nagarjuna, Shantideva lineage, that's one. Then from Buddha, after Buddha, Maitreya, Asanga, and Lama Selingpa, through which Atisha received. So this lineage here is fully intact. So through these two systems, she described very precisely how to cultivate first aspiration bodhicitta and what means the action bodhicitta. Both are very clearly described here. Now, as I mentioned, ground Mahamudra, which is Buddha nature, which every sentient beings are endowed the Buddha nature. So that Buddha nature is ultimate bodhicitta. So regardless, monks, nuns, lay people, anybody who has interest, devotion, we all have the possibilities and opportunity to cultivate bodhicitta. First to take the, which we can say, bodhisattva's vow. Otherwise, in other words, we can cultivate bodhicitta through these ceremonies, through these methods, examples. Then after cultivate the aspiration bodhicitta, then we engage in the study, practice of bodhicitta. And we have every opportunity to achieve the action bodhicitta, the engagement bodhicitta. Because engagement means you put action or you engage in the virtuous practice. So through that, of course it is so much depends on the individual. It's not just lay people, it's not just ordained. Anybody who has interest, who has courage, who has determination, will precisely can cultivate bodhicitta and achieve. And through that, there's, of course, when there's a cause, the result is there. So Buddhahood. So we cannot say, I'm a lay person, I cannot attain Buddhahood. No, lay people can have achieve Buddhahood. Ordained can achieve Buddhahood. No. 16 years,
16 lifetimes. 16 năm, This is all relative. 16 đời kiếp, tất cả You know, chỉ là tương đối. Or no, 3 countless eons 3 đại is kiếp, relative. đấy chỉ là tương đối. Enlightenment can achieve in any time. Giác But ngộ có again, thể đạt bất we have cứ to lúc depend nào. on many causes and conditions. Nhưng mà chúng ta phải See, tùy thuộc vào as long as there's a nhân causes duyên. and conditions, Đương nhiên là có đầy đủ the result nhân is duyên, there. thì quả sẽ nằm ở đó. Make sense? Như vậy có nghĩa không?